Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với MMA Talk Hub. Tôi là Phương Đoàn, General Manager của Infinity Việt Nam. Đồng hành cùng với tôi hôm nay sẽ có bạn Trung đến từ công ty Dinosaur. Xin chào tất cả mọi người, mình là Trung, Creative Director của Dinosaur Việt Nam. Rất vui khi được có mặt cùng với mọi người trong cái số hôm nay và đặc biệt là được đồng hành cùng với chị Phương. Rất là cảm ơn MMA đã đưa Trung với lại Phương đến với cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Thì buổi chia sẻ ngày hôm nay sẽ có rất là nhiều những cái chủ đề thú vị từ phía một creative agency là Dinosaur. Mình nhìn lại một tí về bối cảnh của thế giới cũng như Việt Nam ha. Chị thấy là mặc dù là Covid đã đi qua, nhưng mà những cái mà Covid để lại cho cả thế giới cũng như là Việt Nam nói riêng thì nó vẫn còn ở đó, đặc biệt là ảnh hưởng tới cái nền kinh tế. Thì là một người ở trong cái ngành creative sáng tạo, Trung có thể chia sẻ với chị cũng như là các bạn ở đây là mình đã trải qua, đã đối mặt với những cái khó khăn đó như thế nào? Dạ, thì cũng nói thật mọi người là Creative Agency cũng không phải là một ngoại lệ. Tại vì tất cả mọi agency đều đang trải qua một cái thời kỳ mà em nghĩ ở đây nó là một cái câu chuyện tiến hóa. Từ media cho đến influencer cho đến marketing, tất cả mọi thứ đều phải tiến hóa. Thì Creative Agency cũng có những trở ngại đặc biệt, mà trong những cái trở ngại này nó sẽ là những cái cơ hội để mà mình có thể tìm ra những cái phương thức mới để mình có thể giải quyết những cái bài toán của khách hàng. Thì một trong những cái khó đặc biệt là trong năm nay, một năm sau Covid thì nó mới bắt đầu nó ảnh hưởng đến nhu cầu về content. Ngày xưa khi mà em mới vô câu chuyện của Creative Agency Việt Nam ấy thì thường mình sẽ hay làm rất nhiều những cái hero content. Nhưng mà đến sau Covid và đặc biệt trong đợt Covid, khi mà tất cả các brand đều cố gắng để đưa ra content nhanh nhất có thể và tận dụng cái kênh digital á, thì gần đây là hero content nó không còn nhiều nữa. Đặc biệt cái nhu cầu đấy nó không còn nhiều nữa. Một cái content bự, TVC, Big Boom nó đã không còn nhiều, mà thực ra là khách hàng đang ship rất nhiều ngân sách qua để làm những cái dạng content và những cái format mới. Yêu cầu của khách hàng là gì? Là câu chuyện số lượng nhiều, rẻ hơn đấy, và chất lượng creative thì vẫn như vậy. Đấy. Thì đấy là một trong những cái em nghĩ là cũng là một cái thay đổi mà đến từ chính nhu cầu của khách hàng. Thế chúng có thể chia sẻ thêm với khán giả là một vài cái ví dụ mà công ty mình đã đáp ứng đối với cái thời cuộc đấy, với cái sự biến chuyển giữa hero content và bây giờ mình chuyển qua một cái mô hình content mới? Dạ. Thực ra là để mà thích ứng ngay lập tức với cả cái câu chuyện thời cuộc này, nó không phải là 180 độ mà mình ship hết tất cả mọi thứ. Câu chuyện hero content nó vẫn còn đấy, nhưng đồng thời đến từ khách hàng khi mà họ có những cái nhu cầu mới. Đặc biệt trong năm nay là nhu cầu không chỉ là tôi build brand, nó sẽ có những cái nhu cầu đặc biệt là câu chuyện tôi phải ra sale. Hoặc là có những cái nhu cầu là tôi phải đi ngay lập tức expand ra một cái nhóm khách hàng mới ở trên một cái platform mới nào đấy. Thì cái này nó sẽ đến tùy với cả từng cái tệp nhu cầu của từng agency mà mình đang muốn nhắm đến và mình đang muốn hướng đến. Đặc biệt là cái khách hàng mà mình đang muốn nhắm đến là gì. Với Dinosaur ấy thì một trong những cái cách mà team Dinosaur thay đổi, em nghĩ một trong những cái cơ bản nhất đó là phải đi thử các cái platform mới. Thì Dinosaur đã trước giờ vẫn là những chú khủng long làm những cái content trên TVC cho brand, đúng không? Đôi lúc mình làm những cái content TVC đấy mà mình bỏ qua với những cái platform mà nó rất là consumer centric. Thì Dinosaur đã chào sân trên TikTok trong những năm vừa qua. Là có tập lập ra một cái team mà có những cái bạn trẻ ở đây là creative mà không chỉ động não mà là còn động tay, động chân, thậm chí cử động trước màn hình được. Đấy là một cái dạng mà hơi kiểu em gọi là hands-on creative, nghĩa là khi các bạn nghĩ idea là các bạn sẽ nghĩ để mà sản xuất nó ra và thực sự động tay vào hiểu cái nền tảng. Đó, thì đấy là một trong những cái điểm mới và điểm đặc biệt mà trong năm vừa qua Dinosaur đã có trải qua. Đó cũng là một trong những cái mà chị nghĩ là tất cả các nhu cầu khách hàng hiện tại là bắt đầu là đang xê dịch của mình, cái ngân sách marketing của mình, ngân sách làm content của mình và đáp theo từng cái nature của từng cái platform. Đúng rồi. Nhưng mà chị cũng lăn tăn ở chỗ là brand thì luôn muốn là giữ được cái brand essence, cái brand voice của mình ở đó. Nhưng khi mà mình đi content mà mình đáp theo từng cái platform thì làm sao mà mình balance được giữa cái chuyện là native và branded? Cái đấy là một trong những cái challenge
mà em nghĩ là bản thân mình là người làm marketing hay mình là người làm brand ấy, mình đã quá quen với cả cái lối đấy rồi. Mình đã quá quen với cái lối đấy rồi. Trong rất nhiều năm tôi làm ra branded content và tôi sử dụng branded content để tôi push content của brand đến với cả người tiêu dùng. Thì đấy là một cái mindset, thực ra nó cũng không sai gì hết, nhưng đặc biệt trong cái thời đại mà ai cũng là challenger brand ấy, và mọi người muốn hiệu quả ngay lập tức, measure tất cả những cái effectiveness của content, thì mình sẽ phải thay đổi cái mindset đấy. Có một cái rất hay mà gần đây em đọc được ở trên mạng ấy, nó là câu chuyện always on mindset. Always on là tôi luôn luôn phải xuất hiện, on mà chứ không phải là off. Thì cái always on ngày xưa nó vẫn là trên fanpage tôi phải xuất hiện thương hiệu của tôi 24/7, tôi phải có mặt. Và tôi cứ đưa ra những cái content branded, từ promotion cho đến lifestyle, cho đến product, cho đến gì đấy. Nghĩa là tôi phải sản xuất content để tôi push ra ngoài. Còn bây giờ cái mindset thực ra nó khá là đặc biệt là từ khi có những cái nền tảng platform mới mà nó hơi kiểu consumer centric hơn, nghĩa là người dùng có thể tương tác và brand cũng có thể act như một content creator. Thì cái mindset gần đây nó đang shifting qua câu chuyện always in nhiều hơn. In ở đây nghĩa là tôi phải trở vào trong những cái dòng chảy của cái content, và nó sẽ chia ra rất nhiều những cái dạng content mới khác. Nếu mà mình cũng xem một vài case gần đây là khi mà các thương hiệu ở trên fanpage ấy, họ tự tạo ra câu chuyện, xong họ tự nói với nhau, xong họ comment, xong rồi họ trả lời lẫn nhau ở ngay dưới đấy. Thì đấy là cái dạng always in mà gần đây, đặc biệt là em nghĩ là khi mà nền tảng community commerce hay là những cái social commerce như kiểu TikTok lên ấy, thì các brand sẽ còn càng có nhiều cơ hội để làm một phần của các cái dòng chảy về nội dung của người dùng. Chị thích cái định nghĩa mới always in versus always on. Trước kia nó cũng là một trong những cái chủ đề mà chị nghĩ gần đây trong nhiều cái series của MMA cũng bàn về, đó là consumer journey. Đúng không? Thì always in của chúng ta ở đây, em đang nói ở đây, đó là làm sao chúng ta đưa cái brand của mình nó blended vào trong nguyên cái consumer journey. Và consumer mình ở đâu thì là brand mình đồng hành ở đấy. Giữa cái câu chuyện mà chúng ta tạo một cái hero content, chúng ta có một ngân sách như vậy, và bây giờ chúng ta phải adapt với rất nhiều nội dung của từng cái platform, và chúng ta làm rất nhiều nội dung cho từng cái platform đó. Thì theo em, cái cost efficiency khi mà mình làm giữa hai cái model đó thì nó sẽ như thế nào? Cái việc mà đánh giá hiệu quả ấy, có nghĩa em biết là brand và marketer, ngày xưa mình nói strategy là phải sacrifice, là phải hy sinh, đúng không? Nhưng mà thực ra là brand và marketer sẽ có rất nhiều thứ, chẳng hạn 5 thứ cùng một lúc. Quan trọng là tôi biết tối ưu và tôi chọn cái nào để tôi đi là chính. Tuy nhiên mình vẫn phải chạy từng đấy platform. Nhưng cái hay ở đây là content optimization. Mình sẽ chọn cái nào để mình optimize để nó phục vụ được cái mục đích mà mình muốn. Em ví dụ một cái case cũng khá classic marketing thôi, một cái case rất là kinh điển về marketing. Không biết mọi người có biết không, nhưng mà cái case đấy là Will It Blend, là ở nước ngoài rất lâu rồi. Cho một cái sản phẩm là máy xay sinh tố. Thì bản thân thực ra là họ vẫn có thể làm rất nhiều thứ, có thể làm những cái content promotion, content về sản phẩm, những cái content xung quanh website để bán hàng này kia. Nhưng họ chọn một thứ để họ optimize thôi, đó là họ tập trung vào cái câu chuyện là cái máy xay này nó có thể xay được rất nhiều thứ. Thế là họ create ra một cái series content mà nó chỉ tập trung vào việc là hôm nay thì tôi xay kim cương, hôm sau thì tôi xay iPhone, hôm sau thì tôi xay đĩa của Justin Bieber. Có nghĩa là họ làm rất nhiều content, nhưng họ optimize đúng một cái content mà cái content đấy nó có thể tạo được một cái liên kết về thương hiệu với tâm trí người dùng ấy. Một cái association rất là strong về câu chuyện là sản phẩm này nó có thể xay mọi thứ chỉ trong một lần bấm. Và thực ra cái đấy bây giờ nếu mà đặt vào trong cái câu chuyện là social commerce hay community commerce ấy, mà mình chạy như cái đấy, nó có thể generate ra sale, hoặc là nó có thể drive rất là consideration rất là tốt. Thì đấy là câu chuyện mà mình cũng sẽ phải chọn lựa để mình optimize cái content nào thì mình mới biết được cái hiệu quả của cái chiến dịch đấy được. Tiếp theo câu chuyện mà Trung vừa mới chia sẻ là về social commerce và community commerce. Thì nó cũng là một cái topic mà gần như đi đâu ai cũng nói về câu chuyện đó. Làm sao chúng ta có thể tận dụng được những cái ngân sách chạy cho marketing nhưng mà nó contribute vào business objective cho một cái doanh nghiệp. Thì theo Trung, Dinosaur đã có những cái strategy gì để mà giúp cho khách hàng có thể vừa achieve được cái KPI về marketing mà vừa achieve được cái KPI về business khi tận dụng social commerce hoặc là community commerce không? Dạ, có thể em sẽ không mention được về cái project mà em đang làm ha. Nhưng mà những cái bước đầu tiên ấy là mình sẽ cần hiểu platform.
Và bây giờ mà cái consumer journey trên một cái platform, đặc biệt là câu chuyện của TikTok ấy, nó không phải là cái phễu nữa. Nó không phải là cái phễu như ngày xưa awareness rồi consideration rồi đi xuống xong lại mở ra. Bây giờ nó là một cái loop. Và các bạn design cái consumer journey đấy như là một cái vòng xoáy. Mỗi cái bước đấy thực ra đều có thể đi đến câu chuyện mua hàng. Thì nó có discovery cho đến consideration, cho đến review, cho đến participation. Cái hay của TikTok là nó không đi từ một chiều mà nó đi từ nhiều chiều và mọi người đẩy nó lên. Khi mà nó có những cái sự giao thoa ấy, nó sẽ đẩy lên. Khi mình tạo ra một content thì đấy mọi người khám phá ra, nó lại tiếp tục được người khác coi đấy, người khác lại tạo content về nó. Người ta lại create ra một nhóm, lại reach đến một nhóm khác, và nhóm khác lại tiếp tục đẩy cái sự khám phá đấy lên. Thì đấy là mình sẽ phải đầu tiên bước 1 là mình cần phải hiểu cái consumer journey trên cái platform đấy. Thì bước 2 là mình cũng cần phải xác định được là mục tiêu trong cái chiến dịch này là gì. Đặc biệt là mục tiêu trên digital commerce nó không có nhiều những câu chuyện như là long term brand building. Nó sẽ khá là behavior change, là ngay lập tức mình sẽ cần phải biết được là trong short term tôi muốn gain được cái gì. Tôi muốn brand tôi phủ ở trên các kênh For You hay là Discovery hay gì đấy. Hay là tôi muốn thật nhiều người nói về word of mouth, review này kia. Thì cái đấy là cái mình cũng sẽ cần phải xác định đâu là cái điểm mà mình sẽ cần phải optimize content. Và cái thứ ba là bây giờ cái câu chuyện creative, đặc biệt trên những cái câu chuyện social commerce khá là khác. Tại vì mọi người thích xem content về product. Nó có nhiều những cái format mà mình không hiểu vì sao nó lại có thể drive consideration và ra được conversion. Ví dụ như ngày xưa thì nó có một cái trend là unboxing. Đúng rồi. Rồi mọi người thích xem clip unboxing đúng không? Đấy là 5 năm trước rồi. Đúng rồi. Bây giờ là những cái dạng content format là đóng hộp, packing. Và mình cứ xem một cái người ta pack đồ vào. Thì khi mà pack đồ vào như vậy, thực ra nó cũng somehow nó tạo một cái liên tưởng là bên này làm cái service rất là tốt. Và tôi cũng muốn được kiểu như try cái dịch vụ của bên này. Khi mà tôi nhìn thấy bên này pack rồi đóng gói, packaging là một cái thực ra là drive consideration rất là tốt. Thế nên mình phải pick ra được cái element nào thực ra mình muốn chọn để mình có thể đánh ở trên community commerce hay social commerce. Thế Trung có thể chia sẻ với chị cũng như là khán giả là một cái case study nào điển hình mà mình đã apply ba cái tactic mà Trung vừa mới chia sẻ không? Chẳng hạn những cái case study là cái cách mà các brand ở trên các cái social commerce hay community commerce họ đang làm như thế nào, và mình cũng có thể rút ra một vài kinh nghiệm từ đấy. Thì có khá các brand khi mà đến approach Dinosaur cho những câu chuyện trên những nền tảng social commerce ấy, họ đưa ra những cái câu hỏi như thế này là tại sao kênh của em nhiều view như thế này mà mọi người đến nhưng mà mọi người không mua sản phẩm, mọi người chỉ muốn xem tiểu phẩm hài thôi. Đấy. Thì đấy là một trong những cái mình cũng phải rất là cân nhắc. Đâu là cái mà mình muốn xây dựng hình ảnh của mình. Tại vì hồi đấy drama hay là gì đấy lên trên TikTok ấy là chắc chắn 100% là trong đêm thậm chí có thể nhiều mấy triệu follower lên rất là nhanh. Nhưng cái đấy nó có thực sự khiến cho người tiêu dùng nhớ đến sản phẩm của mình, hay là có một cái action gì đấy với sản phẩm mình, hay là họ chỉ lên đấy để họ xem tiểu phẩm hài thôi. Thì đấy là một trong những cái mình cũng sẽ phải cân nhắc kỹ khi mình đưa ra những cái chiến lược trên social commerce. Khi mà mình tư vấn cho khách hàng chọn TikTok, bởi vì trên các cái nội dung cũng như là cái platform của TikTok hiện tại đang rất là giúp cho brand có thể meet được cái objective về business của họ, cả là về tương tác với consumer cũng như là số sales. Vậy thì khi mình nói chuyện với các brand đi, mình có nên thuyết phục các brand vẫn tiếp tục làm câu chuyện về thương hiệu song song với social commerce, hay là chúng ta ship hết 100% qua social commerce, bởi vì consumer của chúng ta đang đòi hỏi brand của chúng ta trở thành như thế? Câu hỏi rất là hay. Thực ra là đến bây giờ em nghĩ là cũng chưa thể biết đâu là đúng đâu là sai được. Cái này nó tùy vào cái tình hình, và thực ra nó đến từ cái resource của bên khách hàng. Nếu mà những khách hàng mà thực sự cái mà quyết định sự sống còn của họ là câu chuyện sale ấy, thì đấy chắc chắn là mình sẽ nên treat nó như một cái short term campaign để nó pick sale ngay lập tức short term. Còn em vẫn nghĩ, trước giờ mình làm thì mình vẫn nghĩ, và Dinosaur thì vẫn nghĩ brand. Để build được một cái brand nó take rất nhiều time, và brand equity nó vẫn có tác dụng rất là lớn. Và nó sẽ là một cái kiểu USP hoặc là một cái điểm khác biệt hoàn toàn so với những đối thủ khác, và nó tạo được một cái sự cạnh tranh lâu dài. Thì nếu mà tốt vẫn là câu chuyện balance được giữa brand
và lên trên social commerce thì mình vẫn phải duy trì được cái brand tone and mood, tone of voice và cái brand purpose hay whatever, những cái brand idea mà mình đang có. Khi mà chúng ta làm việc về social commerce, chúng ta convert được rất nhiều doanh thu trong một cái chiến dịch ngắn hạn, đạt được cái objective về business. Nhưng mà việc mà chúng ta làm sao cho những cái khách hàng mà đã là consumer của brand cho cái chiến dịch đó rồi, để biến họ trở thành KOC, để cho họ advocate ngược lại cho cái brand, thì bên Trung có suy nghĩ là cái cách đó sẽ là cái cách giúp cho brand build được một cái trust lâu dài hơn với consumer của mình và tạo được cái connection với consumer của mình tốt hơn nữa không? Em nghĩ đấy là một trong những cái mà sure. Và ngày xưa ấy, khi mà mình nghĩ đến câu chuyện advocacy hay là build community, mình nghĩ nó take rất nhiều time. Nhưng mà cái thời đại bây giờ và thời đại Gen Z ấy, mà thực ra là những cái platform mới, ai cũng là một creator hết. Và cái việc mà create một cái content nó rất là dễ, và để join vào một cái gì đấy rất là dễ. Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái reward là cái gì, có nghĩa là cái phần thưởng cuối cùng tại sao họ lại phải join. Thực ra cái đấy nó là câu chuyện của UGC content đấy. Và làm thế nào mình generate ra được những cái content cho brand mà nó đến từ user tự tạo ra. Thì rewarding ngày xưa mình làm kiểu Facebook post thì là mini game, mình tặng quà đúng không? Wish là prize hunter. Đúng. Bây giờ thực ra cái câu chuyện reward ấy nó không chỉ là vật phẩm nữa. Nó có thể đến từ rất nhiều thứ. Reward có thể đến từ fame, có thể đến từ experience, nó có thể đến từ chính những cái hoạt động đấy, và nó có thể sharing một cái gì với bản thân tôi. Để làm một cái UGC content, thực ra nó lại quay lại câu chuyện back to the core là cái idea nó là gì, nó có đủ hấp dẫn để mà mọi người thực hiện cái hành vi đấy không. Đúng rồi. Ví dụ cái này là một cái case study thật của Dinosaur ha, khi mà làm cho một cái nhãn hàng là Angelago của Ecopharma. Thì đây là một cái sản phẩm khá là đặc biệt vì nó là câu chuyện của nội tiết tố và nó là một thực phẩm chức năng. Thì với cái campaign đấy thì team làm một cái hero content là một cái MV là Vì Đóa Hoa Bị Lãng Quên kết hợp với chị Lệ Quyên. Nhưng đến ngày 20 tháng 10, đột nhiên intern của team em mới bảo: ô, em thấy phải 1.500 người ở trên TikTok đang xài bài hát này. Và họ bắt đầu quay một cái cảnh của họ sharing cầm hoa, rồi sharing về cái lời của cái bài hát đấy. Thì cái branded content mình somehow đã touch được đến họ và họ tận dụng. Chỉ hơi tiếc một tí là mình không tính đến chuyện là be in the conversation của họ sớm hơn. Brand hoàn toàn có thể làm một phần trong đấy và mình có thể tương tác với họ trong cái giai đoạn đấy. Chúc mừng ha, chúc mừng Trung cũng như là team Dinosaur. Khi mà nói về câu chuyện là pet own thì các cái content platform thực ra cũng không phải là own platform, đúng không? Họ vừa là pet mà họ vừa là own. Như vậy thì khi mà mình nằm ở trong nguyên một cái chuỗi hành trình mà mình muốn convert user để họ trở thành customer của mình, thì mình có nên tiếp tục sử dụng cái pet và earn channel để mà mình keep in touch, mình áp dụng cái chiến lược là always in với consumer không? Hay là brand nên invest cho mình một cái community hub riêng của brand để mình có thể own thực sự cái community là khách hàng của mình? Thực ra nó là câu chuyện giữa outreach, đúng không? Có những cái outreach có sẵn rồi, và hay là câu chuyện mà brand build ra một cái mà mình sở hữu. Em nghĩ là cái khó nhất của câu chuyện brand đi build một cái branded community ấy, là vì ở Việt Nam chưa thực sự có nhiều người họ làm community marketing. Nếu mà vẫn là những background là làm thương hiệu ấy, thì cái community rất là khó grow. Khi mà mình đã làm một cái community hub để mình own ấy, thì mình phải thực sự có một cái giá trị gì đấy, mình quan tâm đến cái con người trong cái group đấy. Và thực sự là mỗi ngày mình phải đi có data là những người nào đang lướt qua, làm sao tôi tiếp tục tôi convert những người đấy chỉ xem mà không lôi họ ra để họ comment. Thì thực ra nó là một cái dạng kiểu more về con người nhiều hơn, chứ không phải là mình tạo ra để mình nhét brand vào. Đúng rồi. Thì như thế nó sẽ không work. Và lúc đấy thì nó sẽ mở ra một cái khác, đó là cái community này mình build dựa trên một cái giá trị gì đối với người dùng. Nó có thể một cái passion point hoặc nó có một value gì đấy. Thì đấy là câu chuyện về branded community. Câu chuyện outreach thì thực ra là nếu mà không có đủ tiềm lực, gọi là tài chính để mà làm một cái branded community, thì câu chuyện outreach vẫn là một cái cách tactic để mình đi rất nhanh, để mình đi được vào những cái nhóm khác nhau hoặc những cái passion point khác nhau. Thì thực ra bây giờ có một cái rất hay là page và earn nó vẫn phải đi cùng với nhau. Nhưng quan trọng là mình biết page cho cái gì, cái nào mình muốn chạy lên để nó tạo ra được những cái earn mới. Thì even là những cái content từ người dùng á, nó là UGC content, và mọi người page cho những cái UGC content đấy ở thị trường Mỹ.
Nghĩa là họ không chạy một cái branded content nữa. Yeah. Một cái review của một bạn nào đấy về một sản phẩm nào đấy. Họ đi contact bạn đấy, họ lấy cái UGC đấy, họ chạy làm branded content luôn và paste cái đấy, và cái đấy nó lại work ở trên một vài platform. Thực ra nó rất là quan trọng là cái câu chuyện phân bổ location, mình chọn cái nào để mình paste, mình earn ở các level khác nhau như thế nào. Và đúng là ai cũng muốn tìm được công thức để làm sao mà chúng ta apply nó tốt nhất, đúng không? Bây giờ chúng ta cũng đang là bước vào là quý tư của năm 2023, và gần wrap up cái năm nay rồi. Thời gian trôi rất là nhanh và chúng ta chuẩn bị bước qua một năm mới với nhiều thử thách hơn. Trung có những cái nhận định gì về ví dụ như là creative industry trong thời gian sắp tới? Mình sẽ đối mặt với những cái thử thách gì và sẽ có đâu là những cái cơ hội cho cái ngành này của mình nói chung và cũng như là của Dinosaur nói riêng? Tất cả mọi người làm creative đều đang tiến hóa đấy. Với em là thời kỳ Covid nó là giống như kiểu thời kỳ phấn trắng của khủng long. thì là bây giờ là phải tiến hóa thôi. Có nghĩa là ngày xưa thì creative sẽ là copywriter, art director, và có những cái skill set nó hơi kiểu concept writing, rồi rất là kiểu kinh điển, classic storytelling. Nhưng bây giờ ấy, nó là câu chuyện mà các bạn sẽ phải hiểu về platform. Các bạn sẽ phải như một social native, sống trên TikTok, thở trên TikTok, play với cả những cái insight ở trên những cái nền tảng đấy, và những cái từ ngữ, cái slang mới của cái gì, tại vì nó thay đổi rất là nhanh. Thì chắc chắn một trong những cái mà em nghĩ sắp tới là các bạn creative không chỉ động não mà là động tay động chân. thì đấy là một cái mà sẽ phải thay đổi. Thứ hai thì em nghĩ là câu chuyện trước giờ mình hay nói là sáng tạo, đúng không? Nhưng mà thực ra bây giờ mà để có được cái content effectiveness ấy, nó không chỉ là sáng nữa mà là phải tối, sáng phải đi với tối, sáng tạo phải đi với tối ưu. Thì chắc chắn là mình sẽ phải biết tối ưu ở chỗ nào và tối ưu để nhằm được mục đích gì. Tại vì có những cái content mình thực sự là mình không biết chắc chắn 100% là nó sẽ work. Thì có thể hoàn toàn nó sẽ phải chạy các format, và mình sau đấy mình phải listening và mình phải tối ưu. Và mình phải chẳng hạn thậm chí một cái comment của người dùng thôi, nó cũng có thể làm trong đấy nó có cái cơ hội để mà ngay lập tức tạo độ phủ cho brand, hoặc là tạo nhận diện cho brand, hoặc tạo những cái tương tác mới cho brand. Em nghĩ trong tương lai nó sẽ thay đổi rất nhiều. Thực ra bây giờ vẫn đang có những cái tranh luận là giữa brand first rồi one proposition, hay là mình có cần phải đi theo những kiểu khác cho những cái công ty nhỏ hơn không. Thì em cũng nghĩ là nó sẽ vẫn phải có câu chuyện của brand, nhưng mà nó sẽ không hoàn toàn là brand first nữa. Và cái cách mình làm hay cách mình triển khai chiến dịch ấy, nó phải rất là hiểu consumer behavior trên các platform. Cảm ơn Trung đã tham gia cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Chắc chắn là chúng ta đã có những cái kinh nghiệm rút ra được từ cái buổi chia sẻ này, cũng như là chúng ta nhìn thấy được là những cái cơ hội sắp tới không chỉ là cho creative agency mà một số những khách hàng cũng có thể nhận được một vài những cái ý kiến từ phía của Trung đưa ra để apply vào trong cái chiến dịch sắp tới của mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe thời gian chia sẻ của chúng tôi, và hẹn gặp lại ở các kỳ MMA Talk Hub tiếp theo. Xin chào và cảm ơn các bạn.